Rất vui mừng được gặp lại quý vị và các bạn trong chương trình Khám phá bếp Việt ngày hôm nay. Quý vị thân mến, trong những số đầu tiên của chương trình thì chúng ta đã cùng nhau khám phá rất nhiều những món ăn ngon và hấp dẫn như là bún chả giò này, như là bánh mì bò kho. Vậy thì ngày hôm nay món ăn nào sẽ tiếp tục được khám phá? Trước khi bật bí đến quý vị thì Diệu Bình trước tiên thì xin giới thiệu đến quý vị một vị khách mời rất là đặc biệt ở trong gian bếp của Khám phá bếp Việt ngày hôm nay. Xin chào thầy ạ. Xin giới thiệu đến quý vị, đây chính là thầy Nguyễn Quốc Y, là hiệu trưởng trường dạy nghề ẩm thực Nespe. Chào em, chào khán giả. Và cũng xin giới thiệu thêm đến với quý vị khán giả, đây là một chuyên gia ẩm thực đặc biệt đối với món phở, đúng không thầy? Đúng rồi. Dạ, thầy có thể chia sẻ một chút cái niềm tâm huyết của mình đối với món phở, tại sao không phải là những món ăn khác ạ? Phải nói món phở là món phải nói là rất là nổi tiếng, dạ. Và mỗi người Việt phải biết và ai cũng thích. Hiện nay là món phở không những là người Việt và cả thế giới đều biết. Dạ, vậy thì ngày hôm nay thì chắc chắn là mình sẽ giới thiệu đến với gian bếp của Khám phá bếp Việt món phở, đúng không thầy? Đúng rồi. Dạ, thầy có thể giới thiệu một chút về những nguyên liệu ở đây ạ? Hôm nay thì thầy sẽ nấu phở bò ha, thì những nguyên liệu chính sẽ dùng trong nấu phở là thứ nhất là cái xương ống bò ha. Xương ống bò đòi hỏi các bạn mua loại xương ống đó, có tủy như vậy ha, và nó tươi. Thứ hai là nguyên liệu thứ hai là nạm bò. Dạ. Đó là cái phần bụng của bò đấy, có thể là mình ăn kèm thêm cái là bò viên như là bò tái. Dạ. Rồi ngoài nguyên liệu chính ha, thì trong món phở chúng ta sẽ ướp hương vào trong phở, thì gồm thứ nhất là ngũ vị hương các bạn ha. Thì nó là ngũ vị hương đây là gồm quế, hồi, đinh hương, trần bì, thảo quả. Thì các bạn có thể mua sẵn cái gói này ha, thì mình đơn giản để trong gia đình mình có thể nấu được. Dạ. Ngoài ra thì có hành tím, gừng và cái rễ ngò rí. Thì chúng ta sẽ dùng cái nguyên liệu này chúng ta sẽ nướng lên ha, chúng ta đập ra nướng lên. Dạ. Và ngoài ra thì cái hương ở trong tô phở thì nó còn có chanh, ớt ha, và hành ngò, hành tây, cũng như là rau thơm là có húng quế và ngò gai. Dạ. Ngoài ra thì nó có giá ăn để trong phở thì nó sẽ đỡ ngán. Dạ. Và đây là các gia vị đúng không ạ? Rồi, thì cái nêm gia vị tức là cái vị trong món phở thì nó sẽ có là gồm muối, đường phèn và bột nêm. Thì đặc biệt thầy không dùng bột ngọt. Tại sao thầy lại không dùng bột ngọt như rất nhiều những cái gia đình vẫn hay nấu bột ngọt ạ? Thì bột ngọt đó chúng ta ăn thì theo thói quen thôi. Dạ. Thì bột ngọt có thể là nó gây một số người có thể bị ứng ha, thành ra là mình không dùng thì nó tốt hơn. Dạ. Thầy ơi, như vậy là nguyên liệu đã rất là đầy đủ rồi đúng không ạ? Bây giờ mình hãy cùng bắt tay để thực hiện món phở này ạ. Rồi, chúng ta bắt đầu ha. Dạ. Đầu tiên là mình sẽ làm gì ạ? Trước hết là các bạn rửa xương ha, rửa xương và thịt. Đấy, rửa qua và các bạn sẽ đưa vào trong cái nồi ha, tức là chúng ta sẽ nấu. Thịt bò các bạn sẽ rửa sạch ha, và cũng để vào trong. Sau đó các bạn sẽ cho nước vào. Hôm nay thì sẽ hướng dẫn là nấu khoảng 5 tô. Dạ. Vậy chúng ta sẽ dùng khoảng 2 lít nước. Dạ. Nấu 2 lít nước. Đó, chúng ta sẽ hầm ha. Hầm thì để hầm bò và xương bò thì nếu mà ở gia đình á, mình hầm khoảng 1 tiếng rưỡi thì nó mềm. Dạ. Rồi sau khi mà chúng ta hầm xong á, thì chúng ta sẽ chuẩn bị cái công tác là hương liệu ha, chuẩn bị những cái hương liệu để ướp vào trong phở. Thứ nhất là chúng ta ngũ vị hương á, các bạn sẽ để vào cái chảo và rang lên. Thì mục tiêu để rang lên á, để cho cái nó thơm lên. Mình sẽ rang trong vòng bao lâu ạ? Mình rang trong vòng 2 phút thôi. Trong đây là có quế hồi là chính đúng không thầy? Quế hồi là chính, đó là cái hương liệu chính trong cái ngũ vị hương. Dạ. Đấy, sau khi rang xong các bạn sẽ đưa vào trong một cái túi túi vải hoặc là cái lồng để chúng ta ướp vào trong nồi phở ha. Dạ. Thứ hai là cái hành với gừng ha, hành tím và gừng thì mình sẽ cắt ra và mình đập ra ha, đập ra để cho nó chúng ta sẽ nướng lên. Đây là hành này ha, Bình thường khi mà nấu phở theo cái phong cách truyền thống mà theo như em được biết thì phải mất từ 10 tới 12 tiếng, rất là lâu đúng không thầy? Không biết là món phở của thầy thì sẽ mất trong khoảng thời gian bao lâu ạ? Nếu mà nấu theo cái cách của thầy thì khoảng 2 tiếng thôi. Và nếu các bạn có thể hầm trước thì thời gian chỉ còn nửa tiếng thôi là có thể là có phở.
Thông thường mình hầm thì mình sẽ hầm trong khoảng bao lâu hả thầy? Nếu như hầm Chúng ta trước sẽ á. hầm bò với xương á, thì khoảng 1 tiếng rưỡi. Dạ. Sau khi chúng ta đập hành gừng á, thì sau đó thì mình sẽ nướng lên. Dạ. Đó, và nướng thơm lên ha, nướng thơm lên. Và cái gừng với hành và cũng như là cái ngũ vị hương hồi nãy chúng ta nướng lên đó, chúng ta sẽ bỏ vào trong cái lòng ha. Dạ. Và chút nữa là mình sẽ lấy cái nước hầm xương bò với thịt thì chúng ta sẽ ướp vào Dạ. để làm hương trong món phở. Dạ. Có nghĩa là để có được cái mùi hương này thôi đã thấy được một cái sự rất là kỳ công và đầu tư đúng không ạ? Đúng rồi. Thì hiện nay là nhiều người nấu á, phở thì không có cái mùi đặc trưng của phở. Dạ. Đó là cái mùi ngũ vị hương và kết hợp với hương liệu về gừng, hành, Dạ. cũng như là tiêu. Dạ. Theo thầy thì yếu tố nào quan trọng nhất để có được một món phở ngon ạ? Phở ngon thì phải thứ nhất là nó phải từ nguyên liệu. Dạ. Nguyên liệu nó phải tươi. Dạ. Và chúng ta chọn cái định lượng trong thứ hai là định lượng cái khi nấu chúng ta phải định lượng về hương liệu cũng như là gia vị. Gia vị, dạ rồi. Đấy. Bây giờ thầy đã nướng xong cái hành gừng ha, Dạ. thì thầy sẽ cho vào trong cái lòng, hoặc là các bạn có thể bỏ trong túi vải, để trong túi vải để chúng ta sẽ ướp vào trong nồi phở ha. Dạ. Và cái ngũ vị hương này ha, mình cũng để cho vào luôn. Và các bạn lưu ý là cái rễ ngò ha, mình rửa sạch và mình cho vào trong cái lòng để chứa hương ha. Dạ. Và ướp hương á, giống như là chúng ta uống trà vậy, ha, tức là ướp hương vào trong cái nồi phở để nó cái mùi thơm đặc trưng của phở. Dạ. Đấy, thầy đã xử lý xong cái phần hương ha. Và tiếp theo là chúng ta sẽ cân gia vị ha. Và 2 lít phở thì dùng sẽ là 15 gram muối và bột nêm là 16 gram. Dạ. Và đặc biệt là đường phèn á thì chúng ta sẽ chỉnh theo cái vùng miền ha. Với miền Bắc á, thì đường rất là ít, và với người Sài Gòn á, thì đường sẽ khoảng gần gấp đôi cái số lượng muối. Dạ. Ha. Thì hôm nay là muối 15, thầy dùng 15 gram thì đường sẽ là khoảng 28 gram thôi. Như vậy là hôm nay là chỉ có khán giả của Khám phá bếp Việt mới có thể có được độc quyền cái bí quyết riêng này của thầy đúng không thầy? Chính xác. Thì sau khi các bạn xem hướng dẫn của thầy, các bạn làm lại thì các bạn sẽ biết là đây là một cái công thức Chuẩn ạ. rất là tốt để mình nấu một tô phở ngon. Dạ. Đây là gia vị chúng ta cân sẵn ha. Và đây là cái hương chúng ta sẽ ướp vào trong nồi phở. Dạ. Trong thời gian chúng ta chờ hầm xương và thịt ha, thì chúng ta sẽ cắt chanh, ớt ha. Sau đó là chúng ta cắt cái hành tây ha. Hành tây cho vào tô phở thì nó có tác dụng là có mùi thơm và có độ giòn ha. Thì Dạ. mình ăn phở cái nó... Và các bạn cũng biết hành á, là nó sẽ ăn khi mình ăn chất béo á. Dạ. Nhưng mà mỡ bò thì nó sẽ đỡ ngán hơn. Mình có ăn chung với cả đầu hành không hả thầy? Đầu hành các bạn sẽ có thể tước ra. Dạ. Ha. Tước cũng lại cắt đầu hành, hoặc là đầu hành có một số mình để nguyên để mình có thể trần qua ha, trần Dạ. qua trong. Thì còn lại cái phần lá thì chúng ta sẽ cắt chung với nhau ha. Còn cái đầu hành á, ha thì Dạ. chúng ta sẽ có thể tước ra ha, tước ra bằng cách là mình cắt đây ha. Cắt ra như vậy, tước ra như vậy sẽ ngon hơn ạ. Đấy thì mình cho vào tô phở thì nó sẽ ngon hơn. Dạ. Đó, chúng ta sẽ chăm chút cái tô phở như vậy. Dạ. Rồi bây giờ chúng ta đã hầm xương với thịt xong rồi ha, thì tiếp theo là chúng ta vớt ra ha. Dạ. Đấy, các bạn chuẩn bị sẵn một cái tô nước ha, nước lạnh để mình nhúng vào để cho nó sạch, và thứ hai là cái thịt nó ngon hơn. Các bạn có thể dùng đũa để test cái thịt này nó đã vừa chín chưa. Chúng ta xuyên qua cái thịt thì nó sẽ mềm, nó dễ dàng á, thì cái thịt nó vừa chín. Và sau đó bây giờ bắt đầu là chúng ta sẽ ướp hương vào ha. Tức là cái lòng hương này ha. Dạ. Chúng ta sẽ ướp vào trong cái nồi, chúng ta sẽ đậy lại ha. Dạ. Và mình ướp trong vòng là khoảng 15 phút. Dạ vâng. Đó, như vậy là cái hương nó sẽ thấm vào trong cái nước dùng. Bí quyết của thầy Y là ở đó đúng không ạ? Thì đa số nhiều người nấu phở thì không để ý cái vấn đề đó. Dạ. Tức là cho hương vào lúc ngay từ đầu á. Thì như vậy nó bay hương hết. Và sau khi mà cái hương mình ướp xong rồi á, thì chúng ta sẽ cho gia vị vào.
Và nhớ là các bạn gấp cái lòng hương ra ha. Dạ. Đó, gấp lòng hương ra sau 15 phút ha. Sau 15 phút. Đó. Rồi sau đó các bạn sẽ nêm gia vị vào. Và nhớ vừa chúng ta vừa khuấy vừa nêm ha. Bây giờ mình sẽ cắt thịt ha và bò viên ha. Rồi thịt bò ha, sau khi mình ngâm cho nó tương đối là nguội và rửa sạch ha, thì chúng ta thái ra. Thái bò là mình thái cái sớ ngang ha. Dạ. Rồi ngang với cái sớ của bò. Dạ. Thì phải nói là nạm là cái thịt ngon nhất trong khi ăn với phở. À. Đấy, nước sôi ha, chúng ta sẽ trộn phở. Muốn cho cái tô phở nóng á, mình nên tráng vậy nè ha, tráng tô phở vào. Đó, nhớ là ráo nước ha, mình làm cho ráo nước rồi. Đó, sau đó mình sẽ cho thịt vào ha. Tô này sẽ là thập cẩm đúng không thầy? Tô thập cẩm hoặc là đặc biệt ha. Dạ. Và sau đó chúng ta chan nước lèo vào ha. Thì trong cái nước lèo phở nó có cái mỡ bò ha, rất là thơm, và tùy cái độ béo ha, thì mình tùy người ăn béo thì mình cho nước béo nhiều hay ít. Dạ. Đó, sau khi nước lèo rồi mình sẽ cho hành vào, hành ngò rí ha, cái này và hành tây. Một cái là không thể quên đó là chúng ta có tiêu ha. Dạ. Có thể nói là khói đã lên nghi ngút và cái mùi hương nó đã rất là quyến rũ rồi ạ. Đó, rất là hấp dẫn ha. Vâng, rất là hấp dẫn. Đây, một tô phở rất là nhanh các bạn thấy không? Wow, quý vị thân mến, như vậy là thầy Y đã vừa hoàn thành xong tô phở rất là đặc biệt của mình à. Thầy ơi, bây giờ xin phép thầy cho em thử Rồi, được không ạ? Đầu tiên là phải phải hưởng cái mùi thơm này đã, phải công nhận là nó rất là đặc biệt. Bây giờ phải hút một miếng nước mới được. Phải nói là nước nó rất là ngọt của vị thịt nè, của những cái mùi gia vị như là quế và hồi, đúng không thầy? Đúng rồi, trong tô phở thì nó có nhiều mùi hương khác nhau. Và bây giờ thì chắc chắn là Diệu Bình sẽ phải thử ngay món phở của thầy Y. Rất là ngon quý vị và các bạn ơi, rất là ngon ạ thưa thầy. Nước thì có vị ngọt của xương nè, các gia vị như là quế hồi và bánh với lại thịt thì rất là mềm. Phải nói đây là một hương vị rất là đặc trưng của phở Việt Nam ạ. Đúng rồi, thì hy vọng là các bạn cũng như là Diệu Bình sẽ có thể nấu như thầy đã hướng dẫn. Dạ. Và chúng ta sẽ có món phở rất là ngon mỗi ngày. Dạ, một lần nữa thì rất là xin cảm ơn thầy đã dành thời gian đến với lại khám phá bếp Việt ngày hôm nay ạ. Quý vị và các bạn thân mến, đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết rồi. Diệu Bình rất tiếc phải nói lời chào tạm biệt đến các bạn, nhưng cũng xin hẹn gặp lại các bạn vào chương trình khám phá bếp Việt vào lần sau.